Xin chào các anh chị. Ở video này, Hương sẽ hướng dẫn các anh chị thêm tài khoản ngân hàng vào cho một người mới. Bởi vì khi mà họ có người bạn cùng đồng hành cùng, chúng ta phải vào tài khoản ngân hàng cho họ để họ có thể nhận được tiền hoa hồng. Vì tập đoàn trên trả hoa hồng theo tuần, chính vì vậy chúng ta rất là lưu ý cái phần này. Chúng ta vẫn vào ID của người mới và chúng ta bắt đầu vào tài khoản của tôi. Chúng ta sẽ thấy cái phần thanh toán hoa hồng, anh chị nhìn ở dưới cùng ạ, bấm vào chữ Edit có nghĩa là chỉnh sửa. Vào đây, cái dòng đầu tiên này, anh chị lưu ý ạ, đây nó có nghĩa là gì ạ? Name on bank account có nghĩa là tên ngân hàng anh chị ạ. Ví dụ ngân hàng Vietcombank. Rồi, account number switch có nghĩa là cái gì ạ? Cái mã switch code của ngân hàng, chúng ta có thể bấm cái chữ mã switch code ngân hàng. Đây ạ. Ví dụ vừa nãy Hương nhìn thấy cái mã ngân hàng, Hương dùng tài khoản ngân hàng Vietcombank và khách hàng của Hương cũng dùng tài khoản Vietcombank. Thì chúng ta tra ở đây, ngân hàng Vietcombank thì có cái gì ạ? Đâu chúng ta tra xem là ngân hàng Vietcombank đâu ạ? Công Thương Việt Nam đúng không ạ? Đây là Vietin, Vietcombank đây ạ. BFTVV NVX chúng ta có thể copy ở đây. Thì cái mã switch code ngân hàng mình sẽ điền vào đây là như vậy ạ. Đây là ví dụ, đây là của ngân hàng Vietcombank. Tiếp theo số tài khoản ngân hàng thì mỗi người sẽ có những cái số tài khoản ngân hàng nhất định và ở đây chúng ta sẽ ghi số tài khoản ngân hàng của chúng ta vào đây ạ. Số tài khoản ngân hàng của chính anh Nguyễn Văn Nam đấy ạ. Và Citibank thì chúng ta có thể ghi chi nhánh. Ví dụ Hương ghi chi nhánh là Hà Nội. Và lúc đó chúng ta bấm chữ gì ạ? Save. Vậy là Hương đã thêm được cái thông tin ngân hàng vào cho anh Nguyễn Văn Nam. Chúc các anh chị thành công với việc thêm tài khoản ngân hàng vào cho đội nhóm của mình. Khi thêm như vậy, khách hàng của chúng ta, đội nhóm của chúng ta nhận được tiền đúng thời điểm, họ sẽ rất là vui và cái công việc kinh doanh của chúng ta sẽ tốt lên rất là nhiều. Chúc các anh chị thành công. Xin chào và hẹn gặp lại các anh chị.